Đây là lần sinh tồn hoang dã kích thích nhất mà tôi từng thấy. Tôi đã thấy cuộc sinh tồn hoang dã kích thích nhất khi tiểu ca Lệ Mi còn đang lo lắng về thức ăn. Các bậc thầy sinh tồn đã thưởng thức tiệc toàn cá. Những người khác thậm chí đã trở thành chàng trai hái nấm, hoàn toàn không cần lo lắng về việc thiếu chất dinh dưỡng, không có giới hạn thời gian, không có quay lén từ đội ngũ sản xuất. Chỉ cần bạn có thể trở thành người sống sót cuối cùng, bạn sẽ nhận được phần thưởng 1 triệu đô la. Nếu là bạn có thể sống sót bao lâu? 10 thách thức giả được thả xuống ở hòn đảo hoang Vancouver ở phía đông Thái Bình Dương. Khi nhân viên rời đi, cuộc thi chính thức bắt đầu. Hẹn gặp lại, anh chàng may mắn. Thí sinh đầu tiên xuất hiện tên là Cẩu Cường. Anh ấy làm đội trưởng đội bảo vệ của câu lạc bộ. Trong nhà có đủ cả con trai và con gái. Cuộc sống vợ chồng hòa hợp và hạnh phúc. Thật tiếc, cách đây 3 tháng, bụng vợ lại to lên. Để có thể cho đứa trẻ sắp ra đời ăn ngũ cốc tinh chế, anh ấy chỉ có thể chọn con đường nhanh chóng kiếm tiền. Đăng ký tham gia cuộc thi. Tôi quá khó khăn, nhưng phải làm vậy. Đây là lần đầu tiên anh ấy tham gia thử thách như thế này. Nhìn các nhân viên của chương trình rời đi, Cẩu Cường có vẻ hối tiếc, nhưng anh ấy không muốn mang tiếng xấu khi chết ngay khi đáp xuống. Ít nhất cũng phải kiên trì đến sáng mai mới bị mang đi. Nhìn qua đồ vật một cách đại khái, lấy sợi dây nhỏ trong túi ra, buộc nó vào giữa 2 cây lớn, tùy tiện trải cái bạt chống mưa lên. Một chỗ chú lý tưởng 3 mặt thông thoáng đã được hoàn thành. Lấy một khúc gỗ thông ra, trên gỗ thông có rất nhiều nhựa thông. Đây là nguyên liệu tốt nhất để tạo lửa ngoài trời. Thu thập được 200g đá đánh lửa, chuẩn bị nhóm lửa trước khi trời tối, nhưng đã ực ử mãi, vẫn không thể nhóm lửa lên được. Cẩu Cường tự an ủi mình, không phải là do kỹ năng của mình kém, mà là do đá đánh lửa không hiệu quả. Để giảm bớt sự ngượng ngùng, Cẩu Cường chuẩn bị làm quen với địa hình xung quanh. Chỉ như vậy mới có thể biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Nhưng chưa kịp đi ra được 2 dặm, đột nhiên chân dưới yếu đi, hình như đã dẫm phải báu vật. Nhìn kỹ một cái, thì ra đó là một cục phân, có vẻ như thật sự đã gặp vận may bất ngờ. Cậu lầm bầm chửi một câu, tiếp tục tiến bước. Chưa đi ra được 5 mét, thì thấy trên đất có dấu vết của cá chép thừa. Ôi trời! Nhìn thêm về bên trái, ở giữa núi còn có một cái hang. Rõ ràng ở đây chắc chắn có gấu xuất hiện. Trong lòng Cẩu Cường suy nghĩ, căn lều của mình được dựng ở gần đây, ban đêm chắc chắn sẽ có nguy hiểm, thà dùng kế sách rút lui là lựa chọn tốt nhất. Nhưng đúng lúc cậu chuẩn bị trở về nơi trú ẩn, khi đang thu dọn hành lý, trên cây phía trên đầu bỗng phát ra một tiếng lạ. Ngẩng đầu lên nhìn, phân suýt nữa thì rơi ra ngoài. Chỉ thấy gấu đại đang nhìn anh một cách đầy tò mò, quét cây bên cạnh bạn bằng bàng quang của bạn CUS. Gấu nhị cũng thò đầu ra nhìn chằm chằm vào anh. Lúc này Cẩu Cường chỉ cảm thấy sống lưng mình lạnh toát, không cho phép mình nghĩ nhiều, chạy như điên. May mắn là gấu đại và gấu nhị chưa kịp phản ứng. Lúc này Cẩu Cường đã không dám quay lại trại, chỉ có thể vừa đi vừa thở dài bên bờ biển. Đã ở bên bờ biển tận 6 tiếng đồng hồ. Lúc này trời đang dần tối lại, Cẩu Cường đói đến mức bụng dán vào lưng. Để không chết cóng bên bờ biển, anh chỉ có thể cắn răng quay trở lại nơi trú ẩn, chui vào trong nơi trú ẩn, chỉ cầu mong có thể an toàn qua đêm nay. Tuy nhiên đến tối, một tiếng gầm trầm đục đã đánh thức Cẩu Cường đang say giấc. Lúc này, anh giống như con chim sợ hãi trước mũi tên, tỉ mỉ xác định phương hướng của âm thanh. Nghe tiếng thở, chắc hẳn là một gã to lớn, không ra được cái gì. Quả thật là 2 con gấu lớn gấu nhỏ vào buổi trưa. Điều này suýt nữa làm Cẩu Cường hồn bay phách lạc. Nhưng đã đến nước này, anh ta chỉ có thể cắn răng, chuẩn bị chiến đấu với gấu đen 300 hiệp. Với một tiếng hét lớn, mới định chuẩn bị tư thế, không ngờ gấu đen chưa bao giờ thấy kiểu này, quay đầu chạy mất. Thấy gấu đen rời đi, tim Cẩu Cường vẫn phải treo lơ lửng. Có vẻ như tối nay định sẵn là một đêm không ngủ. Rùng rợn cuối cùng cũng trải qua một đêm. Sáng hôm sau, Cẩu Cường lập tức ra tín hiệu với chương trình. Trời ơi, cái này còn thua hôm qua, thẳng thừng chết ngay khi đáp xuống, còn có thể về nhà ngủ một giấc an ổn. Khi nhân viên hỏi liệu có thật sự bỏ cuộc không, Cẩu Cường cho biết không muốn ở lại đây một giây nào, chỉ mong chương trình có thể hoàn lại tiền vé khứ hồi. Khi Cẩu Cường được khiêng đi đầu tiên, tiếp theo xem thí sinh hạt giống thứ 2 Béo Thúc. Từ lúc đáp xuống đến giờ, hắn có vẻ không mạnh hơn Cẩu Cường bao nhiêu. Người thách thức đầu tiên, Kiêu Giả vừa được đưa đến nơi sinh, còn chưa kịp thể hiện bản thân, đêm qua suýt nữa bị 2 con gấu lớn đột nhập. Ngày hôm sau, vừa sáng đã thu dọn hành lý và bị khiêng đi. Tiếp theo là sự xuất hiện rực rỡ của ứng viên số 2, Béo Thúc. Béo Thúc vốn là một chủ trang trại, mỗi ngày sống cuộc sống như đàn gẩy tai trâu. Khi biết người chiến thắng chương trình sẽ nhận 1 triệu đô la, hắn quyết định từ bỏ cuộc sống an nhàn. Béo Thúc nói rằng tiền bạc không quan trọng là tìm kiếm sự kích thích. Khi đoàn sản xuất rời đi, hiện giờ chỉ còn mỗi Béo Thúc. Nhìn thấy cảnh vật trống hoác không một cọng cỏ, Béo Thúc sững sờ, đứng tại chỗ MO suốt nửa tiếng. Sau đó tự đặt cho mình một mục tiêu nhỏ, nhất định phải sống sót đến sáng mai tại đây. Nếu không, về nhà sẽ không có trải nghiệm nào để khoe khoang.
Bây giờ việc cấp bách là phải nhóm lửa sưởi ấm, xua đuổi cái lạnh, cầm rìu vào rừng, đối diện một cái cây to và chém mạnh. Kết quả là cái cây to không hề nhúc nhích. Béo Thúc trong lòng chửi thầm, thật sự là cứng như đá. Sau đó, chém mạnh vào một nhánh cây tương đối nhỏ hơn. Quả thật, chém vào cây nhỏ thì dễ hơn, nhưng sự rơi xuống của nhánh cây suýt nữa đã đưa anh ta đi. Mang nhánh cây về trại, chặt thành củi, tìm một ít cành nhỏ làm vật liệu nhóm lửa. Không khó để nhận thấy, Béo Thúc chắc chắn là lão làng trong giới sinh tồn hoang dã. Làm sao mà vật liệu nhóm lửa to như vậy có thể được đốt cháy? Không còn nguồn lửa hỗ trợ, Béo Thúc chỉ có thể co ro trong túp lều mà cảm thấy buồn, chuẩn bị để qua đêm nay. Sáng mai sẽ nhanh chóng về nhà. Thí sinh hạt giống số 3 xuất hiện là Kiều Ân. Anh là một nhân viên văn phòng, nhà có một cô con gái đáng yêu và một người vợ dịu dàng. Theo nguyên tắc nuôi con trai nghèo khổ, nuôi con gái giàu có, anh ấy chuẩn bị để giành được phần thưởng, để con gái có cuộc sống không lo cơm áo. Đội ngũ chương trình đã đưa anh đến một khu đầm lầy. Anh không kêu ca như Cẩu Cường và Béo Thúc, mà là lao ngay vào rừng rậm, đi lang thang trong rừng suốt 3 giờ. Quần áo trên người anh đã ướt sũng. Cuối cùng, anh đã chọn được một khoảng đất tương đối bằng phẳng. Lúc này trời đã tối, Kiều Ân không kịp nghỉ ngơi, vội vàng lấy dây thừng buộc vào cây, rồi treo bạt chống thấm lên dây, xây dựng một nơi trú ẩn dạng tháp đơn giản. Khi Kiều Ân đang chuẩn bị nghỉ ngơi một chút, bỗng phát hiện bên cạnh chòi có một con đường bị dẫm đạp bằng phẳng. Có vẻ như nơi này thường có động vật ăn thịt lớn, thường xuyên ghé thăm. Nhưng lúc này màn đêm đã buông xuống, Kiều Ân cũng chỉ biết tự cầu phúc. Tiếp theo là thí sinh hạt giống thứ 4, vì vậy Trừng Mau Ca vội vàng nhặt một ít củi. Công việc chính của anh ấy là một tay guitar rock, tính cách phóng khoáng, dẫn đến thời gian rảnh rỗi của anh ấy thì anh ấy sẽ dẫn con gái đi cắm trại ngoài trời. Lần này đến tham gia cuộc thi chính là để kiểm chứng giới hạn của bản thân là bao nhiêu. Đoàn chương trình vừa mới rời đi, anh ấy đã nhặt một ít hải quý bên bờ biển. Là một người chuyên nghiệp trong sinh tồn hoang dã, thức ăn ngon hay không cũng không quan trọng là có thể cung cấp protein cần thiết cho cơ thể. Nhân lúc trời chưa tối, anh ấy lại tìm thêm một ít cành khô tương đối khô ráo. Đột nhiên bên tai vang lên tiếng rên rỉ của sói. Dựa vào âm thanh để phán đoán, gã này cũng đói đến mức bụng dán lưng. Trong lúc này tốt nhất đừng gặp gã này, bằng không sẽ bị ăn tươi nuốt sống. Vậy là Trừng Mau Ca vội vàng nhặt một ít củi, rời khỏi vùng đất nguy hiểm này, sắp xếp hành trang cho gọn gàng, lấy dao găm ra, gọt 200 g mùn cưa khô từ cành cây khô, gom chúng lại với nhau, lấy ra viên đá lửa, chà sát liên tục, lầm bầm một lúc lâu, cuối cùng cũng đã nhóm được lửa trại. Đây chính là 4 thí sinh đã xuất hiện trước đó. Người đàn ông đầu tiên nhóm được lửa trại kết hợp với hạt dưa, ăn một cái là nghe giòn tan, hương vị tanh nhẹ nhẹ bay thẳng lên đỉnh đầu. Đã ăn no uống đủ chuẩn bị đi ngủ thì ngoài nơi trú ẩn bỗng vang lên tiếng kêu đau thương của sói. Có vẻ như tối nay là một đêm không ngủ. Tất cả thí sinh run sợ sống sót đến sáng. Béo Thúc lập tức phát tín hiệu cầu cứu đến nhóm sản xuất. Không thể không nói, lựa chọn của Béo Thúc là đúng đắn. Khi nhóm sản xuất hỏi Béo Thúc có muốn rút lui không, Béo Thúc không trả lời trực tiếp mà lại nói một đằng làm một nẻo. Gia đình cần anh chăm sóc bò, dọn dẹp hành lý, không ngoảnh lại, vội vã về nhà. Chỉ mới bắt đầu được 3 ngày, 2 tuyển thủ dự bị đã lần lượt rút lui. Tiếp theo sẽ xảy ra điều gì bất ngờ? Xin mời xem tập tiếp theo. Thời gian đã đến ngày thứ 3, còn 8 tuyển thủ tiếp tục thử thách. Chàng trai tóc xoăn trước mặt tên là Tát Mỗ. Anh ấy vốn là một nhà văn tự do. Anh vừa mới kết hôn, sống một cuộc sống hạnh phúc bên vợ. Do bản thân tràn đầy năng lượng, cuối cùng dẫn đến bụng của vợ 19 tuổi bất ngờ to lên, để có thể cho đứa con sắp sinh là Tát Mỗ có cuộc sống hạnh phúc. Anh đã thuyết phục vợ đăng ký tham gia cuộc thi này. Anh khác với các thí sinh khác, không vội vàng dựng lều. Trước tiên cầm búa gỗ khoét một rãnh trên khúc gỗ hỏng, sau đó trải vải chống thấm lên trên rãnh. Chỉ mong tối nay trời có thể mưa lớn, anh ấy sẽ không phải tốn sức, thu được một lượng lớn nước uống. Nghỉ ngơi một lát, Tát Mỗ vào rừng chặt một vài khúc gỗ, cuối cùng kéo chúng về trại. Anh ấy dự định xây dựng nơi trú ẩn của mình bên hồ. Tát Mỗ cho rằng nơi gần núi bên nước chắc chắn sẽ nâng cao khả năng sinh tồn của anh. Nhìn đến đây, nhiều bạn nhỏ cảm thấy nghi ngờ, vì trước mặt là một hồ nước, thì tại sao anh ấy vẫn phải tốn công sức như vậy, lắp một bể chứa nước? Thực ra tôi cũng không biết. Khung cơ bản của nơi trú ẩn đã hoàn thành, sau đó phủ tấm bạt chống nước lên. Một nơi trú ẩn đơn giản đã được xây dựng hoàn chỉnh. Ống kính chuyển sang bên anh đội mũ. Anh ấy tên thật là Lưu Tạp Tư, tại quê hương của mình mở một câu lạc bộ sinh tồn hoang dã, thường xuyên thảo luận với bạn bè về cách sống sót trong thiên nhiên. Lý do tham gia cuộc thi này là để xác minh lý thuyết của mình, không chỉ là lý thuyết suông. Anh ấy mang chiếc mũ có kính ở phía sau là để đánh lừa những kẻ săn mồi trong rừng, có thể quan sát mọi hướng, lắng nghe bốn phía, chọn địa điểm cắm trại phù hợp. Anh ấy quyết định xây dựng nơi trú ẩn của mình một cách hoành tráng hơn. Trước tiên chặt một số gỗ cây to hơn,
dùng dây buộc chúng thành chân ba, sau đó đặt một thanh ngang lên trên, cuối cùng phủ một tấm bạt chống nước lên trên, một nơi trú ẩn có thể chống chọi với gió cấp 3. Vậy là đã hoàn thành việc xây dựng. Để ngăn chặn cái lạnh xâm nhập khi ngủ, anh ấy còn nhặt thêm một số cành cây làm đệm. Mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ hy vọng khi đêm xuống sẽ không bị tên ngốc kia trộm mất nhà. Thí sinh thứ 7 xuất hiện tên là A Luân, nhưng anh ấy không phải là ai vệ tôn. Công việc chính của anh ấy là một người nội trợ, ở nhà không làm gì cả, hàng ngày chịu đựng ánh mắt châm chọc của vợ. Để chứng minh bản thân, anh ấy quyết tâm chọn tham gia cuộc thi. Từ lúc ở đảo A Luân đến giờ, đã trôi qua đúng 3 giờ. Anh ấy không xây dựng chỗ trú ẩn, cũng không tìm nguồn nước, mà cứ lang thang trong rừng, cho đến khi kiệt sức vì đi lang thang, tìm thấy một nơi giữa núi, nước đổ đầy một ấm, cũng không quan tâm nước có ký sinh trùng, uống một hơi hết sạch, bù đắp lại sức lực, lại tiếp tục đi vòng trong rừng. Trời ơi, thằng cha này có phải đến để đi bộ không nhỉ? Bỗng nhiên anh ta phát hiện ra một con cá rộng siêu lớn, chỉ nhìn cái đầu này thôi là đã biết tối nay nhất định có thể ăn. Câu cá đầy bình, nói không nhiều lời, trực tiếp cho vào chảo để nấu. Sau 20 phút chờ đợi, một nồi thịt cá lớn đã được nấu xong, cũng không quan tâm nó có chín hay không, dùng gậy gỗ khuấy đũa rồi bắt đầu rửa. Cảm giác này chắc chắn không thua gì đồ ăn tệ, cũng không quan tâm có độc hay không. Một bữa ăn ngấu nghiến, tất cả đều lọt vào bụng, không biết một lúc sau có bị trúng độc mà chết không. Đến chỗ thí sinh thứ 8 Vi Ân. Trước khi tham gia, anh ấy là một nhà sưu tập đồ thủ công. Ở nhà không chỉ thu thập rìu đá của người Nguyên Thủy, còn có cả dao cắt móng tay mà người Nguyên Thủy đã sử dụng. Lúc này anh ấy đang dùng dao nhỏ để thu gom mùn gỗ, đặt chúng dưới đống củi khô, chuẩn bị nhóm lửa. Nhưng cầm viên đá lửa mà lúng túng cả nửa ngày, chết sống gì cũng không đốt được. Nhưng Vi Ân khá kiên trì, đến khi viên đá lửa suýt bị mài thành kim, lửa trại cuối cùng cũng đã được nhóm lên. Có lửa, Vi Ân vội vàng đến bên sông, múc một thùng nước. Chưa giải quyết được vấn đề thực phẩm, trước hết ít nhất phải làm no nước đã, rồi xem thí sinh Mã Kỳ. Hôm qua đã ăn hải qua tử cả ngày, trực tiếp làm cho cổ họng rát bỏng. Nếu không uống chút nước ngọt, rất có thể sẽ chết vì mất nước. Nhìn quanh trại không có chút nguồn nước nào, anh ấy chỉ có thể đi quanh khám phá một chút, vượt qua núi đồi đi ra ngoài vài trăm mét, nhưng xung quanh vẫn khô cằn như sa mạc. Cứ thế này thì không phải là biện pháp, vậy nên anh quyết định đi sang bên kia hồ tìm một chiếc thuyền. Nhưng làm thế nào để vượt qua vài trăm mét mặt hồ lại là một bài toán khó. Sau nửa giờ suy nghĩ, Mã Kỳ nảy ra một ý tưởng táo bạo, chuẩn bị chế tạo một chiếc thuyền mang tên Mã Kỳ để trôi đến bờ bên kia, thu thập một đống cành cây lại với nhau, dùng vải chống nước bọc lại. Một chiếc thuyền đơn giản mà không đơn. Chiếc bè gỗ mang tên Mã Kỳ được xây dựng nên, cởi bỏ quần áo, chỉ mặc mỗi quần lót, kéo chiếc thuyền Mã Kỳ hướng về phía mặt hồ. Không thể không nói rằng chiếc thuyền đơn giản này thật sự khá hữu ích. Sau 20 phút trôi giạt, cuối cùng cũng đến bờ bên kia hồ. Quả thật anh ấy đã đoán đúng, quả đúng là có một dòng suối chảy. Mã Kỳ đã quyết định ngay lập tức, quyết định chuyển chạy đến bên này, lái chiếc thuyền đi đi lại lại 5-6 lần, cuối cùng cũng hoàn thành việc di chuyển khi màn đêm buông xuống. Tranh thủ khi trời chưa tối hoàn toàn, nhiệm vụ ưu tiên bây giờ là dựng nơi trú ẩn, sử dụng giá 3 chân bằng gỗ làm chỗ dựa, đặt bạt chống nước lên trên để tránh nước mưa rò rỉ. Mã Kỳ còn thực hiện biện pháp bảo vệ kép. Mọi thứ đã sẵn sàng, Mã Kỳ mới nhớ ra rằng bữa tối hôm nay vẫn chưa được giải quyết, nhưng trời đã muộn, anh chỉ có thể ăn cho no nước để qua đêm. Còn về phía Kiều Ân, kể từ khi dựng xong nơi trú ẩn, anh ta cứ nằm co ro bên trong, không ăn không uống. Đến giờ, anh ta ngay cả sức để đi đại tiện cũng không còn. Để bổ sung chất đạm, anh ấy quyết định ra bờ sông thử vận may, nhưng không tìm thấy thức ăn. Nhưng cảnh tượng phía sau gần như khiến anh ngất xỉu tại chỗ. Chỉ thấy một con gấu hoang dã bên bờ bên kia đang bắt cá. Có vẻ như nó vẫn chưa chú ý đến Kiều Ân bên kia sông. Nhưng Kiều Ân thì là người rất liều lĩnh, anh ta thậm chí còn chủ động chào hỏi con gấu. Đã nghĩ rằng con gấu đen vốn nghi ngờ sẽ quay lưng bỏ đi, nhưng không ngờ con gấu đen đã do dự một chút, rồi tiếp tục đi về phía này. Nhìn thì biết không thể xua đuổi con gấu, Kiều Ân chỉ còn cách dùng phương pháp không thể đụng vào cũng không thể trốn tránh. Anh ta vội vàng quay về trại, cuộn lại chăn chiếu, đi về hướng ngược lại với con gấu. Qua sông, dọc theo bờ sông đi ngược dòng được nửa giờ, cuối cùng tìm thấy một chỗ đất đẹp gần núi và bên nước, và còn phát hiện nhiều hạt dưa trên mặt đất. Thu thập xong thức ăn, vội vàng nhóm lửa trại. Lần này cuối cùng cũng có thể ăn một bữa no nê. Thời gian trôi qua nhanh chóng. Đến ngày thứ tư, Kiều Ân tỉnh dậy và phát hiện không biết viên đá lửa để đâu. Anh ta nhớ lại quá trình nhóm lửa tối qua, cố gắng mà không nhớ được viên đá lửa cuối cùng để ở đâu. Đào bới xung quanh trại 3 tấc đất, cuối cùng cũng không tìm thấy. Sinh tồn trong hoang dã, nếu không có nguồn lửa duy trì, thì đó chắc chắn sẽ là một cơn ác mộng không thể tưởng tượng nổi. Nhìn thấy ngọn lửa trại tối qua sắp tắt, cuối cùng thì sợi rơm cuối cùng đè chết lạc đà cũng đã gãy.
Kiều Ân cầm điện thoại và gọi trực tiếp cho ban tổ chức chương trình, yêu cầu rút lui khỏi cuộc thi. Khi ban tổ chức đến nơi, nhân viên có chút ngạc nhiên, nhìn vào tình hình tại hiện trường. Rõ ràng là trong 3 năm ngày sinh tồn thì chắc chắn không có vấn đề gì. Đối diện với sự nghi ngờ của mọi người, Kiều Ân ánh mắt lấp lánh nhìn sang chỗ khác. Có lẽ anh ấy thật sự không có duyên với 1 triệu này. Thu dọn hành lý lại, ngồi lên trực thăng, không ngoảnh lại rời khỏi nơi ác mộng này. Quay lại nhìn về phía Vi Ân. Hôm qua chỉ uống nước cho no bụng. Sáng nay, anh ấy đã dậy sớm ra bờ sông tìm kiếm thức ăn. Chưa đi được mấy bước đã phát hiện một con chim lớn chết. Nếu là thí sinh khác, có lẽ đã mang về trại từ lâu. Nhưng Vi Ân cho rằng con chim này không có vết thương nào, chắc chắn là chết vì bệnh. Nếu ăn con chim chết vì bệnh có thể trực tiếp ngã xuống. Để không bị ngộ độc, anh ấy đã ném nó trở lại vào hồ, hy vọng các thí sinh ở hạ lưu có thể ăn nó. Cuộc thi đã trôi qua 4 ngày trọn vẹn, Vi Ân vẫn chưa tìm được trại ưng ý. Gã này chắc chắn rất tràn đầy năng lượng, bắt đầu đi bộ trong rừng. Lần này, anh ấy cuối cùng đã phát hiện ra một nơi khá vừa ý. Nhìn thấy mặt đất ở đây đã bị dẫm nát từ lâu, chỉ ra rằng các loài động vật ăn thịt thường xuyên đi qua đây. Theo cách nghĩ của người thường, chắc chắn sẽ tránh xa. Nhưng Vi Ân lại đi ngược lại, chuẩn bị chiếm lĩnh nơi của người khác. Anh ta nghĩ rằng chỉ cần dựng trại ở đây, con gấu đen chắc chắn sẽ nhường lãnh thổ cho anh. Sau 10 phút, khu trú ẩn của Vi Ân cuối cùng cũng đã hoàn thành. Đêm đã dần buông xuống, tất cả các thí sinh đã nghỉ ngơi trong khu trú ẩn, còn Vi Ân tràn đầy năng lượng, lại bắt đầu đi lang thang một cách ngớ ngẩn. Lần này cuối cùng cũng cho hắn ta gặp được mũi súng. Chỉ thấy một con gấu đen cũng đang đi dạo giống như hắn. Điều này khiến Vi Ân hoảng sợ đến mức mất hồn, quay đầu chạy ngay về nơi trú ẩn. Cứ tưởng rằng vào trong cái chòi thì sẽ không có chuyện gì, nhưng chỉ sau 5 phút, xung quanh chòi bỗng vang lên những tiếng động lạ lùng. Sau đó, một đôi mắt sáng rực nhìn vào bên trong chòi. Vi Ân hối hận không chịu nổi, thật sự không làm thì sẽ không chết. Anh ấy vội vàng gọi điện cho nhóm chương trình cầu cứu, nhưng do máy bay nửa đêm và tàu cao tốc không thể đến, nhóm chương trình trực tiếp lái xe theo con đường núi. Chỉ mong khi họ đến nơi, Vi Ân vẫn còn nguyên vẹn. Lúc này, gấu đen cuối cùng cũng lắc lư đến bên ngoài chòi của Vi Ân. Lúc này, Vi Ân đã bị dọa đến mức đi tiểu trong quần. Phía bên kia, nhóm cứu hộ lái xe đến chân núi. Xe không thể tiếp tục đi, quá trình còn lại chỉ có thể đi bộ vào núi, chuẩn bị sẵn bình xịt chống gấu, bước đi vững vàng, hướng về phía Vi Ân phát tín hiệu. Chúng ta sẽ phải vào và giải quyết những vấn đề khác nhau. Nhưng khi họ đi được nửa đoạn đường, tín hiệu của Vi Ân đột nhiên biến mất. Điều này làm nhóm chương trình hoảng sợ, tiếp tục tìm kiếm dọc theo bờ hồ. Đột nhiên, một ngọn lửa ở phía xa đã thu hút sự chú ý của đội cứu hộ IUUI. Hóa ra Vi Ân đã từ bỏ tất cả trang bị, chỉ cầm một quả pháo hiệu đứng bên hồ, chỉ để có thể thu hút sự chú ý của đội cứu hộ trong thời gian đầu, để đội cứu hộ có thể phát hiện ra mình. Cuối cùng Vi Ân cũng thoát khỏi kiếp nạn, tránh khỏi một kiếp nạn. Sau đó, mọi người đến nơi trú ẩn của Vi Ân, sắp xếp hành lý, thành công lên xe khách về nhà. Chỉ mới trôi qua 5 ngày, 4 thí sinh đã thành công rút lui. Trong số đó, 2 thí sinh suýt nữa đã trở thành món ăn cho gấu đen. Tiếp theo sẽ còn xảy ra những điều bất ngờ gì nữa? Xin hãy đón xem phần sau. Chỉ mới trôi qua 5 ngày, 10 thí sinh mà chỉ còn lại 6 người. Thí sinh thứ 9 xuất hiện tên là Tí Tư. Trước khi tham gia thi đấu, anh ta vốn là một con nhà giàu, mỗi ngày ở nhà chỉ nằm trên giường. Vợ lo anh mắc chứng liệt tứ chi, vì vậy đã cho anh âm thầm đăng ký tham gia cuộc thi. Trong 5 ngày từ khi chương trình đưa anh đến nơi sinh, anh ấy hàng ngày lặp đi lặp lại việc nhặt rác và mơ mộng, không ăn không uống mà chịu đựng đến giờ. Thí sinh cuối cùng xuất hiện tên là Brent. Trước khi tham gia cuộc thi, anh là một lính đánh thuê. Anh đã tham gia nhiều trận chiến bộ lạc và trận bảo vệ Garden. Lý do anh tham gia cuộc thi thật ra là muốn trêu chọc các thí sinh khác, hy vọng họ sẽ bỏ cuộc. Anh tin rằng giải thưởng chắc chắn sẽ thuộc về mình. Trong những ngày đầu quay về quê hương, anh chưa ăn gì, mỗi ngày chỉ uống nước để lấp đầy bụng. Có vẻ như xuất thân từ lính đặc nhiệm, thể lực của anh thật không thể coi thường. Còn về phần A Luân, kể từ khi ăn một bữa ốc sên 2 ngày trước, anh chưa tìm thấy bất kỳ thức ăn nào khác. Lúc này anh đã đói đến nỗi bụng dán sát lưng. Anh đến bên hồ và cúi đầu tìm kiếm, không phát hiện được bóng dáng cá, chỉ tìm thấy một ít rong biển bị sóng đánh dạt vào bờ. A Luân thực sự đói, anh vừa lấy một nắm rong biển và bắt đầu ăn ngấu nghiến. Cảm giác này có lẽ sánh ngang với món rong biển trộn, mặc dù không ngon bằng ốc sên, nhưng món đó thì khó mà tìm thấy, ăn còn tốt hơn không ăn. Để lấp đầy bụng trước khi trở về trại, Allen lấy con dao ra, anh ta khắc dấu mạnh mẽ lên một khúc gỗ. Đây là công cụ đặc biệt của anh để ghi thời gian, mỗi vết khắc tượng trưng cho một ngày. Anh hy vọng mình có thể sống sót thêm một lần nữa, cho đến khi khúc gỗ được khắc đầy. Giờ hãy nhìn qua mã kỳ, kể từ khi chuyển nhà, 2 ngày qua chỉ sống bằng nước. Hôm nay anh ta không thể chịu đựng thêm nữa, mang theo tất cả dụng cụ đến bờ sông, thực hiện một cuộc khảo sát đơn giản.
Khi không thấy cá sấu trong nước, anh lấy lưới ra và bắt đầu chuẩn bị. Hy vọng tối nay sẽ có một bữa tiệc toàn cá. Giờ hãy nhìn Lư Tạp Tư. Trong 5 ngày qua, anh không có một phút nào nhàn rỗi, liên tục đấu tranh với cái cây lớn. Mục tiêu của anh là, trước tiên là xây dựng một nơi trú ẩn kiên cố. Dù có gặp phải cả gấu đen và báo Mỹ cũng không thể làm tổn thương chút nào. Loại như vậy, liên tục đốn hạ vài cái cây lớn và mang về trại. Lúc này anh ta đã không còn sức lực, nghỉ ngơi một chút tại chỗ, đầu óc vẫn đang vận động nhanh chóng. Anh ta nghĩ đến việc bên cạnh con suối có một ít bùn, nếu mang về nơi trú ẩn, hoàn toàn có thể xây dựng một bếp nấu. Nhưng hiện tại điều quan trọng nhất là giải quyết vấn đề thực phẩm. Vì vậy anh ta khoác ba lô vào và đi sâu vào rừng. Quả nhiên thằng nhóc này là một tay sống sót hoang dã điêu luyện. Chẳng bao lâu anh ta đã phát hiện ra rất nhiều nấm dại trên mặt đất. Cái này quả thật là thứ tốt, có thể gặp nhưng không thể cầu. Nếu sau này có thể bắt được một con gà rừng, thì có thể ngay lập tức làm món gà hầm nấm. Chớp mắt đã đến đêm. Tít tối nay đang đói bụng, Mã Kỳ tối nay cũng đói bụng. Còn Brent thì không chỉ đói bụng, hơn nữa, anh ta còn biến thành một chiến binh phun lửa. Cơn đau bụng dữ dội khiến anh ta không thể ngủ suốt đêm. Anh ta đoán rằng nguyên nhân chắc chắn là do uống nước bẩn. Đến sáng, trời vừa mới sáng tỏ, Brentley bước với thân hình mệt mỏi, đi về phía thượng nguồn của nguồn nước. Không nhìn thì không biết, nhìn một cái thì giật mình, chỉ thấy bờ sông phía trên, xung quanh toàn là xác động vật đang phân hủy. Nghĩ lại, mấy ngày qua mình vẫn uống ngon lành, giờ đây, anh ta không thể kiềm chế được nữa, nhưng bụng tôi lại chẳng có chút thức ăn nào, dù thế nào cũng không thể nôn ra được. Trở về nơi trú ẩn, anh ta cố gắng bình tĩnh lại cảm giác buồn nôn trong lòng. Lấy điện thoại cầu cứu, anh ta gọi cho đoàn chương trình. Đoàn chương trình đến với vẻ mặt ngơ ngác. Họ thắc mắc tại sao ông lớn trước mặt họ lại bỏ cuộc thi dễ dàng như vậy. Là một lính đánh thuê, anh ta đã cầm súng và chiến đấu. Chỉ có điều chưa bao giờ uống nước từ xác chết. Anh ấy cảm thấy nếu không rời khỏi đây ngay, có khả năng sẽ biến thành thây ma. Anh trở về trại, thu dọn hành lý. Anh ta không quay đầu lại mà rời khỏi nơi này. Đã 6 ngày, hiện tại đã có 5 người bị loại. Khi màn đêm buông xuống, đói đến nỗi mắt hoa cả lên, Mã Kỳ quyết định ra bờ sông kiểm tra cái lưới, xem có gì thu hoạch được không. Nhìn thấy dấu vết lưới bị rách, anh ta kết luận chắc chắn có cá mắc câu. Quả nhiên, đi thêm vài bước, anh thấy một con cá hồi bị mắc trong lưới. Nhìn cái đầu này không dưới 10 cân, có vẻ như trong 2 ngày tiếp theo sẽ không phải lo lắng về thức ăn. Để tránh gặp phải gấu vào ban đêm, Mã Kỳ vội vàng mang cá hồi trở lại trại, mổ bụng con cá hồi, xử lý nội tạng một chút, rồi sâu chúng thành xiên, đốt lửa trại và nướng trên đó. Con cá hồi nướng bằng than đã sẵn sàng, chưa đầy 10 phút, hương thơm đã lan tỏa khắp nơi. Cắn một miếng cho vào miệng, ôi mẹ ơi, quả thực là tiệc barbie, còn mang một chút vị thịt nướng. Khi ngựa thồ đang nuốt chừng, một con báo đốm cũng bị hương thơm thu hút đến. May mà Mã Kỳ kêu lên 2 tiếng, đã khiến con thú dữ này hoảng sợ bỏ chạy. Rụt rè bước vào ngày thứ 7, nhìn thấy mình vẫn sống. Vì vậy, anh quyết định củng cố lại nơi trú ẩn, để ngăn chặn khi thú dữ đến tấn công. Không có chỗ nào để phòng vệ cả. Còn bên phía Sam, cơn gió cấp 8 bất ngờ ập đến, khiến nơi trú ẩn chỉ chịu được gió cấp 3 của anh ấy. Đang trao đảo sắp sụp, nhiệm vụ hàng đầu lúc này là củng cố nơi trú ẩn, để không bị gió lớn cuốn đi. Nếu không đến tối, có thể không còn chỗ nào để đứng nữa. Đối mặt với môi trường khắc nghiệt như vậy, ai sẽ trở thành thí sinh tiếp theo bỏ cuộc? Xin vui lòng xem phần tiếp theo. Thời gian chỉ mới trôi qua 7 ngày, 10 thí sinh đã bị loại 5 người. Cơn gió cấp 10 đến bất ngờ, suýt nữa làm cho lều bảo vệ dưa của Tát Mỗ tan nát. Hiện tại, điều quan trọng nhất là phải gia cố lều bảo vệ dưa, nếu không chắc chắn sẽ không qua được đêm nay. Hãy xem về phía Lư Tạp Tư, gã này dường như rất thích việc chặt cây. Trong vài ngày liên tiếp, anh ta không phải đang chặt cây thì cũng đang vận chuyển những cây lớn. Ngay trong lúc vừa chặt cây, anh ta đột nhiên phát hiện ra một hòn đảo nhỏ ở giữa hồ. Vì vậy, anh ta nảy ra một ý tưởng, muốn đến hòn đảo để khám phá, có thể còn tìm thấy nhiều loại thực phẩm có thể ăn. Nhìn thấy bóng đêm dần buông xuống, cơn bão cũng đến đúng hẹn. Đối mặt với thời tiết khắc nghiệt như vậy, các thí sinh hoàn toàn không dám ra ngoài, chỉ có thể trú ẩn trong lều để tránh mưa. Tuy nhiên, cái mái nhà của Tát Mỗ sau khi được gia cố, thật sự không chịu nổi cơn gió ẩm ướt này, chỉ một lúc đã ướt sũng hơn phân nửa. Vào lúc này, anh chỉ hy vọng có thể chịu đựng qua đêm nay. Còn về phía tí S, gã này những ngày qua không ăn uống gì. Hiện tại, gã đang co ro trong nơi trú ẩn, run rẩy vì lạnh. Người mà từ nhỏ đã sống trong nhung lụa, chưa từng trải qua những trải nghiệm như vậy. Trong mắt gã, đây chính là một sự tra tấn. Hiện giờ, gã chỉ muốn mau chóng quay về ngôi biệt thự ấm áp và thoải mái của mình, ôm vợ mình một cách thân mật, cảm thấy thật thỏa mãn. Cuối cùng cũng đã trụ được đến ngày thứ 8. Tí S ngay lập tức
đã gọi điện cứu hộ cho tổ chương trình. Đối diện với sự nghi ngờ từ nhóm sản xuất, gã D này lại trơ trẽn nói rằng mình hoàn toàn không thiếu tiền, không cần phải cạnh tranh 1 triệu với đám khố rách. Với sự rút lui của TS, trên sân chỉ còn lại 4 người đói khát cuối cùng. Hãy nhìn về phía Lư Tạp Tư, kế hoạch đóng thuyền được lập ra hôm qua hôm nay đã bắt đầu thực hiện. Đầu tiên, chia một khúc gỗ thành 2 phần, sau đó dùng rìu để chỉnh sửa thành các tấm ván làm mũi thuyền. Tiếp theo, tìm vài khúc gỗ tròn tương đối mỏng làm xương sống cho thuyền, dùng dây ni lông để buộc chặt mũi thuyền và xương sống. Sau đó, cắt các khúc gỗ tròn còn lại thành các đoạn bằng nhau làm thân thuyền. Sau một thời gian dài khoảng 5 ngày, khung thuyền mang tên Lư Tạp Tư đã hoàn thành. Dùng vải chống thấm để bao bọc thật kín, để đảm bảo rằng sẽ không chìm thuyền và mất người giữa hồ. Cuộc hành trình trôi nổi của Lư Tạp Tư sắp bắt đầu. Đến bên phía Tát Mỗ, để bổ sung chất đạm, Tát Mỗ mỗi sáng đều ra bờ hồ để bắt hải sản. Những nhu cầu dinh dưỡng của cơ thể trong những ngày này hoàn toàn phụ thuộc vào bờ hồ. Những con cua chưa lớn, mặc dù không có gạch cua, nhưng chắc chắn đủ để Tát Mỗ đãi vong hồn một bữa. Ngồi xổm nhặt trong nửa giờ, cuối cùng đã thu hoạch được 33 con. Theo lượng ăn 1 con cho mỗi bữa sáng, trưa, tối, chắc chắn sống sót qua 3 đến 5 ngày. Đặt chúng lên bếp lửa đang cháy để đun sôi. Chưa kịp chín kỹ, Tát Mỗ đã nóng lòng bắt đầu ăn cua. Cắn một cái là nghe rắc rắc. Hương vị này chắc chắn có thể sánh ngang với tôm hùm Úc. Đến chỗ Mã Kỳ, cá hồi mà anh ta bắt được vài ngày trước, khiến anh ta không phải lo lắng về thức ăn. Những ngày mưa liên tiếp khiến quần áo anh mang theo đã bắt đầu nấm mốc. Nếu không được xử lý, mặc trên người rất có thể sẽ mắc DZPZ. Nhân lúc hôm nay thời tiết đẹp, anh ta rất bận rộn mang tất cả quần áo ra phơi. Chỉ khi sức khỏe tốt mới có thể sống sót lâu hơn ở vùng đất hoang dã này. Quay lại xem A Luân ở bên này, liên tục vài ngày rồi ăn rong biển, dẫn đến mấy ngày nay khi đi vệ sinh, anh chỉ thấy toàn rong biển. Khi anh ăn rong biển thì phát hiện ra nó có vị đắng. Anh biết rong biển ở đây đã được ăn không dưới 3 lần rồi, nếu tiếp tục như vậy thì không ổn. Vậy là anh ấy đã đặt lưới đánh cá ở mép hồ tương đối nông, chỉ hy vọng lưới này thả xuống sẽ bắt được vài con cá lớn. Thời gian đã đến ngày thứ 15, Lư Tạp Tư cuối cùng cũng đã đưa chiếc thuyền nhỏ vào hồ, đung đưa chân của mình. Thật bất ngờ, chiếc thuyền không bị chìm giữa hồ. Ngoài việc không đi theo đường thẳng, nó không có bất kỳ điểm yếu nào khác. Lộ trình 10 phút trên nước đã trượt thành 20 phút, cuối cùng cũng đã đặt chân lên đảo. Đã tốn rất nhiều sức lực để kéo chiếc thuyền vào bờ. Sau đó bắt đầu tìm kiếm thức ăn. Nhìn về phía mặt đất sủi bọt bùng lên, Lư Tạp Tư khẳng định dưới lớp bùn này chắc chắn có điều tồi tệ xảy ra. Hải bàn hóa thành sảnh công binh bay lên bay xuống, chẳng bao lâu đã thu hoạch được đầy đủ. Nhìn 4 người tham gia đang tiến vào vòng chung kết, cuối cùng ai sẽ trở thành vua sinh tồn hoang dã? Xin hãy xem phần tiếp theo. Thời gian đã đến ngày thứ 16, người thách đấu còn lại 4 người đói khát cuối cùng. Trước tiên hãy xem A Luân bên này. Hiện tại anh ấy đang kiểm tra lưới cá đã đặt cách đây vài ngày. Không ngoài dự đoán, lưới cá quả thật đã bắt được một con hàng lớn, một con cua lớn nặng 500 g. A Luân thật sự đói đến hoa cả mắt. Anh ấy lập tức xé rách lưới để lấy ra. Thật sự có một sự khao khát để xé rách. Ngoài việc thu hoạch cua, còn bắt được một con cá hồi hoang gần 10 cân. Xử lý nội tạng của cá cho sạch, kết hợp với cua, dùng rong biển và vỏ sò làm gia vị. Nồi hải sản hỗn hợp sắp ra lò. Quay trở lại nơi trú ẩn. Nhân lúc chưa bắt đầu tiệc, A Luân dùng một cành cây làm cái muỗng xúc phân. Như vậy lần sau khi ăn, không cần phải dùng tay như mấy anh Ấn Độ nữa. Nguyên liệu cao cấp thường không cần phải nấu chín, chỉ cần hâm nóng một chút. Một món hải sản nấu lẫn đã hoàn thành. A Luân cầm muỗng lên và bắt đầu thưởng thức món ngon. Vị không mặn không nhạt, vị rất ngon. Còn bên Tát Mỗ, liên tiếp vài ngày, anh ấy đã ăn hết những con cua nhỏ ven sông. Để bổ sung năng lượng, anh ấy đành phải thu thập một ít rong biển có lưới thưa, mang về trại, cắt nó thành từng miếng dài, sau đó bỏ lên đá để nướng. Một món ăn mới, rong biển nướng sắp hoàn thành. Nếm thử một miếng, kết cấu giòn và có độ dai, vị hoàn toàn không thua kém gì thịt bò khô. Còn nhìn sang cậu bé phát minh Lư Tạp Tư, với sự hỗ trợ của chiếc thuyền chắc chắn chìm. Về mặt thực phẩm, hoàn toàn vượt xa 3 người đói khác một khoảng lớn. Hôm nay, anh ấy đã nhặt được vài miếng phao xốp trong lúc chèo thuyền trên hồ. Đối với người khác, món đồ này là rác rưởi, nhưng đối với Lư Tạp Tư thì lại như tìm được bảo vật. Anh ta dùng dao nhỏ cắt phao ra thành từng miếng mỏng, rồi dùng dây ni lông để nối chúng lại với nhau và buộc móc câu vào từng phao. Như vậy, xác suất bắt cá sẽ được tăng lên rất nhiều. Tất cả đã sẵn sàng. Lư Tạp Tư điều khiển chiếc chắc chắn chìm để sắp xếp mọi thứ. Bây giờ chỉ còn chờ những chú cá ngu ngốc tự đến cửa. Tiếp theo hãy nhìn về phía Mã Kỳ. Kể từ lần trước, khi bắt được một con cá hồi hoang dã nặng 10 cân, thì anh ta chưa từng có một bữa ăn DEC tài nào. Hôm nay, anh ta đã đến bờ hồ từ sớm để kiểm tra lưới cá. Không có gì bất ngờ, chắc chắn sẽ có cá cắn câu. Điều bất ngờ là, khi anh ấy kéo lưới lên,
thì phát hiện ra đó là một con cá ăn đáy. Cái này, dường như chỉ có Ấn Độ Tam Ca mới có thể ăn nó. Nhìn chằm chằm vào nó nhưng không dám ăn. Chôn xuống 2 cân protein này, trong vài ngày tới chỉ có thể tiếp tục đói. Thời gian đã đến ngày thứ 23, thời tiết mưa liên tục, khiến 4 người đói khổ trên sân không còn thức ăn. Sam thức dậy và cảm thấy không ổn chút nào. Thời tiết mưa khiến cho chuột gần trại đều chui vào chỗ trú của Sam. Hiện tại không có thức ăn nào khác. Sam nảy ra một ý tưởng, không ăn cái gì đến tận cửa, dường như là không tôn trọng chuột lắm. Anh ấy dùng cành cây kết hợp với dây câu, làm vài cái bẫy chuột, bắt vài con Jerry làm chút món nhậu, nói là làm ngay. Anh ấy đến ngoài chòi và bắt đầu bày biện. Tất cả đã vất vả suốt 3 tiếng đồng hồ. Cuối cùng cũng đã đặt xong 5 cái bẫy trước khi trời tối. Nhưng tay của Tát Mỗ cũng bị bẫy đè thành chân heo. Nhưng chỉ cần nghĩ đến việc sắp được mở tiệc ăn chuột thì cái đau này có đáng là gì. Còn về phía A Luân, lần trước vì bắt cua mà lưới bị rách, thì lưới rách của anh ta đã không bắt được cá nữa. Nếu cứ thế này thì không ổn chút nào. Trong lúc quay về nơi trú ẩn, anh ta đã nhặt được vài cái chai nước khoáng, dự định sẽ sử dụng nguyên lý chân không để làm vài cái dụng cụ bắt cá đơn giản. Đầu tiên dùng dao nhỏ cắt nó làm đôi, sau đó lật ngược miệng chai cắm vào thân chai. Một dụng cụ bắt cá đơn giản mà không hề đơn giản. Vậy là đã hoàn thành, chỉ cần có cá chui vào, cho dù có là cao thủ mấy cũng không thể thoát. Nhưng từ kích thước của dụng cụ bắt cá, chỉ có thể bắt được vài con cá nhỏ và tôm. Đến bờ, anh ta đã đặt nó xuống sông. Còn việc có bắt được cá hay không thì còn tùy vào ông trời có ban cho chút cơm ăn hay không. Thời gian đã đến ngày thứ 25. Lưu Tạp Tư đến bờ sớm, quấn chiếc thuyền nhỏ bằng vải chống nước, vung đôi mái chèo lên, trèo về phía thiết bị đánh cá. Quả thật, người có trí óc sẽ không bị đói. Cá hồi hoang dã nặng 500g một cân đã vào túi. Nhìn cái đầu này, đủ để ăn trong 2-3 ngày. Trở về trại, đun nước lên. Nguyên liệu cao cấp thường chỉ cần chế biến đơn giản. Sau khoảng 10 mấy phút, nồi cá thịt thông phức đã sẵn sàng. Một miếng đưa vào miệng, ngoài thịt cá ra đều là xương, vị giác được thỏa mãn cực kỳ. Giờ nhìn về phía A Luân, thiết bị đánh cá được bố trí 2 ngày trước quả thật có hiệu quả. Mặc dù thức ăn không to lắm, nhưng đủ để cung cấp protein cho vài ngày tới. Nhìn cái thiết bị đánh cá nhỏ bé này lại có hiệu quả kỳ diệu như vậy, A Luân nảy ra một ý tưởng táo bạo. Anh ấy quyết định chế tạo một dụng cụ đánh cá lớn hơn. 4 kẻ xấu lớn đều cố gắng để sống sót đến cùng, mỗi người đều thể hiện tài năng của mình. Vậy thì ai có thể trụ lại đến cuối cùng? Xin hãy đón chờ phần tiếp theo.